Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi chia tay Thạch Nghị cùng Tần Hạo, Thạch Hạo cùng Lạc Đạo và Lộ Dịch cùng Lam Nhất Trần rất nhanh đã đi vào hung xảo tìm kiếm bảo vật. Tiếp theo, sang tập 168 tuần này, mở đầu tập phim, chúng ta sẽ bắt đầu với hình ảnh 4 người Thạch Hạo đang chậm rãi bước sâu vào bên trong hang động. Ở bên trong đó, sớm đã xuất hiện vài người đang ngồi trên những cánh hoa sen bắt đầu ngộ đạo. Thế nhưng, áp lực ở đây lại không hề nhỏ. Phải rất cố gắng, ba người Lộ Dịch cùng Lạc Đạo và Lam Nhất Trần mới có thể đi theo Thạch Hạo đến cuối con đường. Sau một hồi, bốn người rốt cuộc cũng dừng lại. Sau lưng họ bất chợt xuất hiện những luồng xoáy hiện ra. Bên trong đó, ánh vàng xuất hiện, dường như nó biểu thị cho từng con đường để tiến vào sâu bên trong tiên động. Nhìn thấy điều kỳ lạ xuất hiện, Thạch Hạo suy nghĩ một hồi. Sau đó, anh ấy liền phóng người về phía một đóa sen và ngồi trên đó. Lúc này, ở trên đóa sen kia, Thạch Hạo có cảm giác áp lực đã giảm đi rất nhiều. Bởi vậy, nhanh chóng nhảy lên bờ, thanh âm vang lên nói: "Nhảy lên đạo đài, bên trên áp lực rất nhỏ." Nghe vậy, đám người Lạc Đạo và Lam Nhất Trần cùng Lộ Dịch cũng liền trao đổi với nhau một chút. Sau đó rất nhanh, ba người liền phóng người lên rồi chọn lấy một đóa sen và ngồi xuống vị trí trung tâm. Tiếp theo, lấy ra máu huyết trên tay, mọi người liền nhỏ nó xuống cánh hoa sen. Nhất thời, từng đạo kinh văn tự nhiên cũng chảy xuôi vào đại não của từng người. Nhìn đồng đội của mình đã ngồi xuống an toàn, Thạch Hạo mới chậm rãi quan sát nơi này. Không lâu sau, Thạch Hạo bất chợt xoay người, sau đó cánh tay bất chợt chỉ về phía trước nơi có một chiếc bàn đá. Ở trên đó có một thứ gì đó đang tỏa ra ánh sáng vàng trông vô cùng cổ xưa. Thấy vậy, Thạch Hạo mặc kệ cho áp lực, anh ấy lại bước tiếp. Thấy vậy, Lạc Đạo liền đứng dậy, sau đó nói cho Thạch Hạo biết kia là thứ gì. Xung quanh, mọi người ngồi trên cánh hoa sen cũng xôn xao. Nhất thời, ánh mắt của họ lúc này đều tập trung vào cơ thể Thạch Hạo. Còn nam nhân kia, thoáng chốc, anh ấy đã vượt qua áp lực và đi được đến cửa động. Tới đây, Thạch Hạo cũng liền đứng lại quan sát một chút, sau đó mới mở ra cánh cửa đá kia và chậm rãi tiến vào bên trong. Thế nhưng vừa vào, Thạch Hạo đã nhìn thấy bên trong cánh cửa kia xuất hiện một mỹ nhân vô cùng xinh đẹp, từng đường cong mềm mại trên người nàng như thiêu đốt ánh nhìn của người khác, ở trên đầu nàng mọc ra hai cái sừng màu xanh, thật giống với người của Long tộc. Tuy nhiên, đang trong lúc mọi người quan sát thì bất chợt ở dưới mặt đất, con ốc sên dưới mặt đất lại tỏa ra ánh sáng, thu hút ánh nhìn của mọi người hướng về phía của nó. Thấy vậy, Thạch Hạo giật mình ngơ ngác. Ngay lập tức, anh ấy liền gọi Đả Thần Thạch ra bên ngoài để nó xem thử kia là thứ gì. Ngay lập tức, Đả Thần Thạch nhận ra thứ kia chính là ốc biển thiên văn. Nếu dùng chúng để luyện chế bí bảo thì chỉ cần thổi một tiếng đã đủ khiến cho thiên thần nổ tung. Cảm giác được đồ tốt, thân hình Thạch Hạo cũng liền phóng đi. Thế nhưng khi anh ấy vừa động thân thì cánh tay của Long Nữ đã khẽ động. Ngay sau đó, công kích trên tay nàng cũng liền phóng thẳng về phía Thạch Hạo và công kích anh ấy, khiến Thạch Hạo cùng Đả Thần Thạch phải liên tục tránh né. Giữa không trung, thân thể Thạch Hạo liên tục xoay vòng, công kích của Long Nữ vì vậy cũng hoàn toàn bị chật nhịp. Sau một hồi, Long Nữ quyết định đuổi theo Thạch Hạo. Thế nhưng, trong khi hai người chuẩn bị giao chiến thì đột nhiên động phủ phát sinh dị động. Nhất thời, áp lực cũng liền ập xuống người Thạch Hạo cùng Long Nữ, từng tia điện cũng không ngừng bạo phát, ép hai người ở bên trong. Thấy vậy, Long Nữ mở miệng, thanh âm vang lên nói: "Chúng ta liên thủ." Nghe vậy, Thạch Hạo thanh âm liền vang lên đáp: "Được." Dứt lời, trên người Thạch Hạo, phù văn vàng dược cũng liền sáng lên, độc thiên vàng dược thì lơ lửng trên đỉnh đầu. Sau một hồi ngưng tụ, trên tay Thạch Hạo, một đạo công kích cũng liền phóng ra, đánh thẳng về phía trước và tan trận pháp kia. Sau đó, anh ấy cùng Long Nữ cũng liền phóng người đi, tránh thoát khỏi nơi này. Vừa chạy, Long Nữ thanh âm vừa vang lên quát: "Đây là một sát cục." Nghe vậy, Thạch Hạo cũng gật đầu. Ngay lập tức, thanh âm liền vang lên đáp: "Hiện giờ không thể nhiều lời, chỉ có thể chạy khỏi nơi này mà thôi." Dứt lời, hai người liền phóng người đi ra khỏi nơi này. Nhìn thấy Thạch Hạo và Long Nữ xuất hiện, sắc mặt mọi người cũng lộ ra một sự bất ngờ. Thế nhưng, chuyện phát sinh phía sau làm bọn họ mặt đều biến sắc. Ngay lập tức, Thạch Hạo dùng chiếc đỉnh ngày thường hay dùng để nấu nướng thu đám người Lạc Đạo, Lam Nhất Trần, Lộ Dịch vào trong. Ở trên đầu, Đả Thần Thạch cũng gào lên quát: "Chú ý, bước về trái, đi qua rừng đá kia, tiến vào đầm lầy." Nghe vậy, Thạch Hạo cũng liền lao đi. Sau khi lao ra khỏi con đường này thì anh ấy phát hiện địa hình phía trước vô cùng phức tạp, rõ ràng là bên dưới lòng đất, thế nhưng lại có núi rừng, hồ nước. Tới đây, Thạch Hạo dừng lại, ánh mắt nhìn chăm chăm về phía trước. Bất chợt, anh ấy cảm giác được Tần Hạo ở nơi xa đang kêu gọi mình. Và liệu rằng tập 168 sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.